Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Đại dịch Covid đang gây ra một tình trạng thất nghiệp tồi tệ nhất trong lịch sử nhân loại. Hàng loạt các công ty bị phá sản, nhân viên bị nghỉ việc cắt lương. Điều đó khiến áp lực tìm việc trở nên vô cùng nặng nề. Không chỉ ở trên thế giới mà một quốc gia đang khống chế dịch rất tốt như Việt Nam. Tuy nhiên ở Việt Nam tồn tại một số nghề nghiệp đặc biệt mà bước đường cùng chăng nữa cũng chẳng ai dám làm, bởi vì chúng vô cùng nguy hiểm và gian khổ mà bạn phải đánh cược mạng sống của mình mỗi ngày. Dù có được cho 1 tỷ thì chúng ta lắc đầu xin thua chứ không dám thử. Rốt cuộc những nghề nghiệp này nguy hiểm đến mức nào? Hãy cùng theo dõi trong video ngày hôm nay nhé! 7. Cưa bom. Cái nghề có 102 trên thế giới này, vì chỉ nghe tên thôi là thấy rùng mình. Vậy mà ở Việt Nam, có nhiều nơi cả làng nấu bom, cả xóm mà đến 90% dân số lên rừng đào tìm phế liệu chiến tranh. Ngày ngày họ đối diện với cái chết không toàn thây, không chỉ cho gia đình mà liên lụy hàng xóm, tài sản vì kế mưu sinh. Như thôn Tân Hiệp, xã Cam Tuyền, huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị, từ lâu đã được mệnh danh là làng cưa bom. Đây được xem là kế sinh nhai hàng đầu của nhiều người, trong đó có cả trẻ em, bỏ học sớm đi tìm phế liệu từ khi 9 tuổi. Cả xã chẳng ai tự hào với cái nghề chết chóc này, nhưng khi đói thì chẳng ai sợ chết đâu. Họ bất chấp hết làm liều. Làng không trồng trọt được do diện tích đất nông nghiệp ít. Muốn có đất cũng như có tiền mua gạo, thì công việc trước hết phải dọn dẹp bom mìn. Khi đất sạch thì mới có thể trồng cây. Họ tận dụng vật liệu chiến tranh bán kiếm tiền sinh sống hàng ngày. Sở dĩ dù biết nguy hiểm, người dân của vùng vẫn chọn cưa bom, mua bom vì chúng mang lại nguồn thu cao hơn so với nghề khác. Bom đạn rỗng được thu mua với giá 500.000 đồng trên 1 kg, nhưng thuốc bom, thuốc đạn là có giá hơn gấp 10 lần. Vì thế, ngay trong thời bình, tại làng liều nhiều người vẫn đang đùa với tự thân vì miếng cơm manh áo. Sáu. Nuôi rắn độc. Nghề nuôi rắn ở Vĩnh Sơn có từ bao đời nay không ai rõ, chỉ biết rằng khi sinh ra và lớn lên, người dân đã làm quen với rắn độc. Dù là loại hổ mang phì khiến nhiều người phải e sợ, nhưng với người dân Vĩnh Sơn, chúng lại là nguồn thu nhập chính cho các gia đình. Nuôi rắn cũng là một nghề khá công phu và tốn nhiều thời gian. Nuôi từ trứng đến trưởng thành để xuất khẩu, nhanh thì cũng phải 2 năm, còn lâu thì phải mất 3 năm. Thức ăn cho rắn chủ yếu là loại gà, vịt, vạc sạch lông, cắt thành từng miếng nhỏ. Ngày nào cũng phải cho ăn, đề phòng chúng đói nuốt chửng lẫn nhau. Cả làng nuôi rắn, nên việc rắn bò từ nhà này sang nhà khác là chuyện vô cùng bình thường. Người dân lúc đi làm, đi chơi, thường xuyên gặp rắn bò nghênh ngang ngoài đường. Ngay cả những đứa trẻ con trong xóm cũng đều là những cao thủ tay không bắt rắn, vì dùng găng tay vừa dày vừa vướng víu, rất dễ bắt trượt rắn. Vì thế mà tai nạn xảy ra như cơm bữa. Ai nuôi rắn chẳng một lần bị rắn cắn. Chỉ cần sơ sẩy để rắn quẹt qua là cũng phải tháo khớp ngón tay rồi. Gặp phải rắn độc mà không cứu kịp thì mất mạng như chơi. Ẩn chứa nhiều nguy hiểm như thế, nhưng do thu nhập cao nên người dân Vĩnh Sơn phải liều mình chung sống hàng ngày với rắn. Chỉ nghĩ đến việc chuồng rắn chỉ cách giường vài bước chân thôi thì cái chết có thể đến với họ ngay trong lúc ngủ. 5. Nhà báo. Đừng tưởng cầm camera thì lúc nào cũng bất tử nhé các bạn. Bởi báo chí được xót vào top 10 nghề nguy hiểm nhất thế giới vì nhiều lý do. Họ phải làm việc hết công suất và đảm bảo tin tức luôn được cập nhật đều đặn 24 giờ theo yêu cầu của mọi người. Họ phải có mặt ở những nơi có thể là ranh giới của sự sống và cái chết, đối diện với những tình huống đe dọa đến tính mạng để đưa những hình ảnh chân thực nhất về những sự kiện nóng hổi. Khó khăn không chỉ có chiến tranh mà cả ở những nơi lũ lụt hoặc lúc đi săn tin bằng cách xâm nhập vào thế giới ngầm của các băng nhóm tội phạm hay những cuộc bạo động, vân vân. Tất cả đều mang tính nguy hiểm rất cao, đe dọa không ít đến tính mạng của các phóng viên. Các nhà báo phải đối mặt với những cản trở trong quá trình tác nghiệp như mua chuộc, thu giữ hoặc cố tình làm hư hỏng phương tiện tác nghiệp, bị bắt cóc, quấy rối tình dục, vu khống, gây thương tích, trả thù vân vân. Và vô số những việc làm gây ảnh hưởng khá nghiêm trọng đến cả tinh thần và thể xác của các nhà báo. Nhưng không mang đến những nguy hiểm đó, họ vẫn lao mình vào những dòng chảy của xã hội. Đó chính là bản lĩnh của nhà báo. Nói như thế để thấy được, công việc của nhà báo làm hàng ngày để ra được những sản phẩm là những tờ báo, bài báo mà độc giả khắp thế giới cầm trên tay, đôi khi có cả máu và nước mắt. Bốn. Nghề lặn biển. Trong tất cả những nghề liên quan đến biển, có lẽ chẳng nghề nào nhọc nhằn, gian nan như nghề lặn. Phần lớn ngư thợ lặn đều săn các đặc sản quý hiếm của biển, từ những sinh vật bé nhỏ như ngọc trai, hàu, cây hoa đá, hải sâm vân vân, đến cả thuần luồng đại dương như cá trình. Đây đều là những sản vật được giới nhà giàu ưa chuộng nên giá trị kinh tế rất cao, mang lại thu nhập lớn cho nhiều ngư dân.
Nghề lặn biển không chỉ đòi hỏi sức khỏe mà còn rất cần sự dẻo dai, bền bỉ, khéo léo và tỉ mẩn. Chỉ một tích tắc thiếu cẩn trọng, họ sẽ phải trả giá bằng mạng sống của mình. Tử thần luôn rình rập bởi những loài hải sản quý hiếm thường sống ở độ sâu từ 50 đến 70 mét. Với trang thiết bị lặn thô sơ, không ít thợ lặn phải bỏ mạng giữa môi trường biển cả. Những tai nạn bất ngờ ập đến khi ống thở bị mắc kẹt vào hốc đá, san hô, họ sẽ chết ngạt vì ống bị đứt hoặc nghẽn. Khi bị những con cá lớn tấn công, những vết cánh, chích có nọc độc có thể gây nhiễm trùng máu dẫn đến tử vong. Ngoài ra, tai biến là hiện tượng thường xuyên xảy ra đối với những người làm nghề lặn do bị giảm áp suất đột ngột. Nhiều người đang khỏe mạnh, là trụ cột chính của gia đình, chỉ sau một chuyến lặn biển bỗng biến thành người bại liệt, kéo theo cuộc sống cả gia đình điêu đứng. Tang thương là vậy, nhưng các ngư dân vẫn ngày ngày vật lộn dưới đáy đại dương để tìm kế sinh nhai. Ba, phu vàng. Nghề đào vàng tiếc là chẳng dễ dàng như game chúng ta chơi, mà các phu vàng phải làm việc trong các hầm sâu hàng nghìn mét xuyên trong lòng núi. Hầm khai thác có nhiều đoạn dựa vào đá tự nhiên, không dùng cặp chống đỡ. Bên trong hầm tối đen, không khí ngột ngạt, nhưng các phu vàng chỉ có chiếc đèn pin nhỏ đội trên đầu để tác nghiệp. Nguy hiểm có thể ập đến bất cứ lúc nào, song vì cuộc sống mưu sinh nên họ chấp nhận đánh đổi số phận. Có những vụ sập hầm, nghe thấy tiếng người kêu cứu mà không thể cứu được vì đất đá lấp sâu quá. Nhiều người khi chết cả chủ lẫn phu vàng thì chẳng biết ai mà tìm. Thậm chí phu vàng chết nhiều, không có tiền đền, vỡ nợ thì chủ cũng bỏ trốn luôn. Không những khó khăn mà nghề phu vàng còn nổi tiếng bạc bẽo, có kẻ đào mãi cũng chỉ đủ ăn. Có người xui xẻo đào cả đời không thấy, mà kẻ may trúng được thì cũng không dám cười, vì không cẩn thận lại lắm kẻ rình mò, tranh giành, giết nhau như chơi. Rất nhiều câu chuyện trên bãi vàng như một xã hội thu nhỏ, mỗi bưởng vàng sẽ xác định chủ quyền của mình, kẻ nào xâm hại sẽ bị xử lý theo luật giang hồ. Nhiều khi đào sâu, vô tình gặp nhau trong hang sâu, có thể đánh nhau tranh giành, chết người vân vân, hoặc sẽ thỏa thuận ăn chia, kẻ mạnh kẻ đông là người chiến thắng. Đào được vàng nhưng lại phải bỏ mạng, chứ không đem được vàng ra. Hai, săn lan rừng. Lan rừng mang lại nguồn thu nhập không nhỏ cho nhiều gia đình, nhưng ít người biết rằng để tìm được những nhánh hoa lan rừng, người săn lan phải đối mặt với muôn vàn nguy hiểm, rủi ro. Phần lớn các loại lan rừng đều sống ký sinh trên những thân cây, cành cây đã khô và mục, những cây cao ở rừng sâu. Nên nếu để lấy được chúng, người săn lan phải leo lên cây. Công việc này hết sức nguy hiểm, họ còn phải có cái đầu lạnh khi leo, bởi chỉ cần trượt tay hoặc đạp trúng một cành cây khô thì khó bảo toàn tính mạng. Người đi hái lan, mùa mưa thì gặp vách, nắng ruồi vàng cắn. Ruồi vàng thích hơi người, chỗ nào không che, cắn sưng chỗ đấy. Lúc bị cắn đầu rát như quẹt phải thân cây gai xấu hổ, vết ruồi cắn thường sưng thâm, nhiều ngày sau vẫn không khỏi. Vào mùa mưa, thay quần áo ra thấy vết bám vào ống chân nhờn nhợt, không thể dùng tay bắt từng con mà phải dùng dao cạo chúng xuống mới hết. Chỉ có những người gan lớn và đặc biệt là leo trèo giỏi mới làm được nghề này thôi, bởi càng ngày rừng càng bị thu hẹp, các loại hoa lan càng ít và hiếm, nên người hái lan phải đi vào rừng sâu hơn, xa hơn, treo mình trên những ngọn cây cao hơn mới có thể tìm thấy lan rừng. Cùng theo đó thời gian, mỗi lần đi hái lan lại dài hơn, vất vả hơn. Thế mới có câu ăn của rừng, rừng rừng nước mắt. Một, nghề săn ong rừng. Người nghệ có câu ong vẽ đốt mẹ nồi rang, ong vang đốt vàng mát nghệ, ong tròn đốt thần ngã ngửa. Ngụ ý rằng một số loài ong kể trên rất hung dữ, độc tố mạnh đến nỗi có thể lấy mạng người. Vậy nhưng vì mưu sinh, không ít người chấp nhận đối diện với tử thần. Thợ săn ong cho biết, vì bắt các loài ong có nọc độc nên phải trang bị trang phục đặc biệt. Chúng được may từ những tấm bạc dày, thậm chí phải 2 đến 3 lớp chồng lên nhau, không có kẽ hở nào để ong có thể chui vào được. Trên phần mặt được may 2 đến 3 lớp màng để bảo vệ mặt mà vẫn có thể thấy đường di chuyển. Khi phát hiện ra tổ ong, họ phải nhanh chóng trèo lên cây để tiếp cận. Hành động hốt tổ ong còn được thao tác nhanh gọn trong 30 giây để chạy thoát trước khi bị ong đốt. Nghề này nguy hiểm chết người không chỉ bởi vì té cây hay bị ong đốt, mà còn phải cảnh giác bị thú rừng tấn công. Thường gặp nhất là rắn, voi, lợn rừng. Khổ sở chạy thoát được thì có khi lại sa chân vào bẫy thú, mất một cánh tay hay chân là chuyện xảy ra bình thường ở nghề này. Đó đã là may mắn hơn việc bị thú rừng thay đi chết mất xác trốn rừng sâu rất nhiều rồi. Nghề làm gian truân như vậy nhưng lại nuôi sống được gia đình. Nhiều người không sợ chết vẫn cố bám trụ, xin nghề tự nghiệp, chính xác là để miêu tả những nghề tử thần này. Nếu rơi vào tình trạng thất nghiệp và rất cần tiền thì nghề nào nêu trên sẽ là nghề mà bạn sẽ phải đặt cược tính mạng để làm? Hãy để lại bình luận dưới video để cho mọi người biết nhé. Đừng quên nhấn like, share và subscribe kênh nhé.
Xin chào và hẹn gặp lại!